Chứng khoán thật dễ. PE là gì? Chỉ số PE viết tắt của chỉ số Price to Earning Ratio, thể hiện độ đắt rẻ của cổ phiếu. PE là một trong những chỉ số tài chính cơ bản nhất để đánh giá mối quan hệ giữa giá thị trường của cổ phiếu Price và thu nhập trên một cổ phiếu EPS. Công thức tính chỉ số PE rất đơn giản. PE bằng giá thị trường của cổ phiếu Price chia thu nhập trên một cổ phiếu EPS. Ý nghĩa của chỉ số PE. Hiểu một cách đơn giản, PE là thời gian hoàn vốn của một khoản đầu tư. Ngoài ra, chỉ số PE có ý nghĩa vô cùng quan trọng trong đầu tư vì nó cho biết mức giá mà bạn sẵn sàng bỏ ra để đổi lấy một đồng lợi nhuận thu được từ cổ phiếu. Ví dụ, ngày 31 tháng 12 năm 2020, công ty NH Coffee kết thúc năm với các chỉ số EPS bằng 5.000 đồng, giá hiện tại bằng 45.000 đồng. Vậy chỉ số PE của NH Coffee là PE bằng 45.000 chia 5.000 bằng 9. Cổ phiếu NH Coffee có PE 9 lần. Điều này có nghĩa là nhà đầu tư chấp nhận bỏ ra 9 đồng để đổi lấy 1 đồng lợi nhuận của NH Coffee kiếm được trong 1 năm. Ngoài ra, đứng trên góc độ đầu tư dài hạn, có thể hiểu thời gian hoàn vốn khi đầu tư vào công ty NH Coffee là 9 năm. Như vậy, khoản đầu tư có PE cao, tức thời gian hoàn vốn lâu và cổ phiếu đó đang tương đối đắt. Khoản đầu tư có PE thấp, thời gian hoàn vốn nhanh, nghĩa là cổ phiếu đó đang tương đối rẻ. Như vậy, thông thường chúng ta muốn lựa chọn cổ phiếu có PE thấp. Có hai loại PE là PE trailing và PE forward. PE trailing là việc sử dụng EPS của 4 quý trước đó để tính PE. Ưu điểm của PE trailing là số liệu khách quan và không bị ảnh hưởng bởi các ước tính lợi nhuận trong tương lai của công ty. PE forward là việc sử dụng EPS của một năm tiếp theo để tính PE. PE forward có nhiều ý nghĩa hơn trong việc ra quyết định đầu tư vì nó thể hiện triển vọng của doanh nghiệp trong tương lai. Tuy nhiên, điểm yếu của PE forward là dựa vào các ước tính lợi nhuận trong tương lai và các ước tính này có thể sai lệch so với thực tế. Hãy cùng tính toán chỉ số PE để đánh giá được mức độ hấp dẫn của NH Coffee trong ví dụ sau. Cổ phiếu NH Coffee có giá là 50.000 đồng trên một cổ phiếu. NH Coffee có chỉ số EPS 4 quý trước đó là 6.000 đồng trên một cổ phiếu. Khi đó, chỉ số PE 4 quý trước đó, PE trailing bằng 50.000 chia 6.000 bằng 8,3 lần. Trong trường hợp cổ phiếu NH Coffee tiếp tục có tiềm năng tăng trưởng mạnh và các báo cáo phân tích uy tín dự báo EPS 4 quý trong tương lai đạt 8.000 đồng trên một cổ phiếu, khi đó PE forward sẽ là 50.000 chia 8.000 bằng 6,25 lần. Có thể thấy, PE của NH Coffee sẽ giảm trong tương lai, do đó các nhà đầu tư hiện tại sẽ nhiều khả năng mua trước để đầu tư, dù PE hiện tại đang cao hơn so với thị trường. Khi nhìn vào PE của một doanh nghiệp, bạn có thể so sánh với các yếu tố sau đây. PE trung bình của các doanh nghiệp trong ngành mà doanh nghiệp đang hoạt động. PE của doanh nghiệp lớn khác trong cùng ngành. PE của VN Index. Hay so sánh với lãi suất tiết kiệm. Trong đó, một chia lãi suất tiết kiệm được tạm hiểu là thời gian hoàn vốn khi gửi tiết kiệm. Chẳng hạn với lãi suất gửi tiết kiệm là 7% trên một năm, thì thời gian hoàn vốn khi gửi tiết kiệm là 1 chia 7% bằng 14,3 năm. Từ con số này, bạn có thể dùng so sánh với các cổ phiếu và để đánh giá xem việc đầu tư của mình có hiệu quả so với việc gửi tiết kiệm hay không. Các lưu ý quan trọng khi sử dụng PE. Các doanh nghiệp đang có lợi nhuận âm thì sẽ không có chỉ số PE. Chỉ số PE là chỉ số để so sánh, comparable ratio. Nói cách khác, PE không có ý nghĩa gì khi đứng một mình. Tức là, giả sử bạn chỉ biết PE của NH Coffee đang là 20 thì sẽ không thể kết luận được cổ phiếu NH Coffee đang đắt hay rẻ. Tăng trưởng lợi nhuận có ý nghĩa rất lớn trong đầu tư. Do đó, một doanh nghiệp có PE trailing thấp chưa chắc đã là rẻ, và ngược lại, một doanh nghiệp có PE trailing cao chưa chắc đã là đắt. Ví dụ, doanh nghiệp DPM có PE trailing là 8.0, tăng trưởng lợi nhuận năm tới dự kiến là 0%, thì PE forward sẽ là 8.0. Doanh nghiệp HPG có PE trailing là 15.0, tăng trưởng lợi nhuận năm tới dự kiến 100%, tức lợi nhuận tăng gấp đôi, thì PE forward sẽ chỉ là 15 chia 2 bằng 7.5. Như vậy, PE trailing của DPM thấp hơn HPG, nhưng PE forward của DPM lại cao hơn HPG.
Trong thực tế những năm qua, một số doanh nghiệp có PE rất thấp nhưng không thể tăng giá. Lý do là vì cổ phiếu đó có tăng trưởng kỳ vọng rất thấp hoặc thậm chí tăng trưởng âm. Và đó là nội dung của chỉ số PE.